化成百草北风。长安姑娘心系远真人，战鼓声声，铁马破关门，待君归来，一曲一双人。红尘来去算无痕，归旧当歌思故人。不见千里万里，悲欢已爱恨。宫中情意纷纷，门外胡车声阵阵。西风长鸣染成金回春。怎么憔悴？爱浮于东流的水，这名奉陪，抵不过天公不作美。往事回味，不过是弹指一挥，日复日望，春秋水书我与美。你爱着谁？进不了这道伤。我锁着眉，最是相思断人肠。落雁纷飞，去留于夜里泪两行。这段遗憾，长故人自难忘。Thạch tổng lĩnh Linh có chút lời không thổ không nhanh anh. Bạn muốn nói về tôm phải không? Amin có trong thư đã nói với tôi rằng anh ta đang ở Đức trên lục địa văn, thành lập một nước cộng hòa, chính phủ Berlin phong tỏa, để bên kia ngay cả vật tư cơ bản cũng không thể vận chuyển vào được. Vì vậy, các loại thuốc được sản xuất bởi nhà máy của chúng tôi và lương thực trong kho, nó sẽ có ích. Tôi quyết định ủng hộ Thủ tướng Công Nhân Thạch. Năm đó giải phóng nước Hoài, ông Hạ đã giúp chúng tôi quá nhiều. Hải quân của Hoài Quốc được trang bị pháo mới nhất. Chúng tôi sẽ bảo vệ đội tàu chở hàng. Đồng chí Ichido, chuyện này quá nguy hiểm, anh Hạ. Vì lợi ích của người dân, các đồng chí hải quân, tôi cũng muốn đóng góp cho sự nghiệp này. Phòng chỉ huy của Công tước Nhân dân cả Berlin, người hầu đã tổ chức một cuộc họp và thu thập thông tin mới nhất. Sau thời gian phát triển này, tổng số quân của Hoa Kỳ đã xác nhận hơn 35.000 người, và khi chiến dịch biên giới tiếp tục, số lượng vẫn đang tăng đều đặn. Điều này vượt xa quy mô của một quân đội thông thường. Khu vực kiểm soát thực tế của Cộng hòa không còn có thể so sánh với trước đây. Với cả Berlin là cốt lõi, phía Bắc ổn định kiểm soát ban đến Jan ở Endenuk, lực lượng phía Nam khu vực bờ trái sông kéo dài đến Binkan và kiểm soát trang bổ sung, đóng băng hướng thẳng vào lưu vực Sun. Từ phía Tây sông là rào cản tự nhiên, đối đầu với quân Pháp ở phía Đông, sâu vào dãy núi hành khách lụa đỏ và sử dụng nó như một chiến lược đáng tin cậy. Phía sau và khu vực du kích và kiểm soát hoàn toàn Kassel, các thị trấn công nghiệp như Silodan, kiểm soát diện tích khoảng 15.000 km2, tương đương với 1/4 Tông Goryeo, kiểm soát dân số hơn 1,2 triệu. Điều này cung cấp cho Cộng hòa một tảng băng tiếp tục. Các đồng chí chủ tịch cơ sở thực phẩm và thuế, cơ sở công nghiệp của chúng tôi đang được khôi phục và sử dụng. Đóng tàu ở Kamerlin, nhà máy móc đã khôi phục một phần công suất, chủ yếu là trang bị sửa chữa cho quân đội, sản xuất đạn dược và quân phục. Nhà máy sản xuất máy móc của Kassel Siloton, xưởng thép của Trang đã được chúng tôi tiếp nhận. Mặc dù thiếu công nhân lành nghề và nguyên liệu thô, nhưng tiềm năng là rất lớn. Khu vực kiểm soát có rừng, một lượng nhỏ than và tài nguyên khoáng sản, cung cấp cho chúng tôi nguyên liệu thô cơ bản, cải cách ruộng đất, rất kích thích nhiệt tình sản xuất của nông dân. Sản lượng ngũ cốc thu hoạch mùa thu năm nay dự kiến cơ bản có thể đáp ứng nhu cầu trong khu vực kiểm soát. Đây là sự yên tâm của chúng tôi. Khó khăn vẫn còn rất lớn, đặc biệt là thép đặc biệt. Thiếu nhiên liệu và thiết bị công nghiệp chính xác vẫn cản trở sự phát triển của chúng tôi. Nhóm thương mại đặc biệt bắt đầu làm theo hướng dẫn của bạn, nhưng phải mất 10 ngày để xây dựng một trường học. Công nhân và binh lính Suvi được thành lập rộng rãi trong Hội đồng Nông dân Ai Cập. Cơ cấu chính quyền cấp cơ sở ban đầu hình thành nhân dân, đặc biệt là những người dưới đáy. Tỷ lệ ủng hộ chế độ mới rất cao. Về mặt ngoại giao, chúng tôi vẫn bị khóa vào trạng thái thù địch, nhưng cuộc gọi lại của đồng chí Lennon là một tín hiệu tích cực, nghĩa là chúng ta không hoàn toàn bị cô lập. Kẻ thù của Berlin và Paris, mâu thuẫn giữa họ và khó khăn của họ là cửa sổ chúng ta có thể sử dụng. Các đồng chí, chúng ta từ một trung đoàn bộ binh nhỏ đã phát triển đến nay, có 30.000 quân, chính quyền với hàng triệu người và hàng chục nghìn km vuông đất đai. Điều này chứng minh sự chính trực của con đường. Sự chắc chắn cũng chứng minh sự lựa chọn của người dân, nhưng nó cũng có nghĩa là chúng ta đi từ một kẻ nổi loạn cần phải bị biến thành một chế độ phải bị tiêu diệt. Berlin và Paris không bao giờ làm việc nữa, chúng tôi tiếp tục phát triển. Mỗi bước tiếp theo của chúng tôi sẽ được so sánh với quá khứ, khó khăn hơn. Hợp nhất các khu vực hiện có để tiêu hóa mới, lực lượng tích hợp, cố gắng hết sức để tiếp tục sản xuất, đồng thời phải luôn để mắt đến kẻ thù của chúng ta. Cơn bão tiếp theo sẽ không còn là cám dỗ mà là quyết định, cuộc tấn công sinh tử. Chúng ta phải chuẩn bị. Đây là cà phê, tôi muốn đổi thuốc lá, chúng tôi có thuốc. Đây là súng đạn, thiết bị quan sát, những gì bạn mang theo chúng tôi muốn rồi, còn có kim khâu chỉ, thuốc nhuộm, nếu có thì không thành vấn đề. Vậy thì đổi đi. Bên bạn, thật sự chia đất cho nông dân phải không? Đất thuộc về người canh tác nó. Đây là bánh mì chúng ta ăn. Có lẽ không tốt bằng các bạn, nhưng đây là để chúng ta tự ăn. Trông chúng không giống lũ quỷ đỏ. Thành công rồi, với những viên thuốc này, bệnh viện có thể cứu được rất nhiều người. Với những thuốc nhuộm đó bị hỏng, họ cần quân đội của chúng ta. Chúng ta cần nguồn cung cấp của họ. Mấy ngày nữa mẹ mày chết tiệt. Quân
Quân đội này, vật tư đổi lấy lửa được bí mật chuyển về Camerlum, thuốc đã cứu sống nhiều người bị thương. Vật liệu làm cho gần như nhà máy quân phục đã hoạt động trở lại. Những bộ quân phục mới đầu tiên nhanh chóng được phân phát cho quân đội, sinh tồn là trên hết. Miễn là không liên quan công nghệ cốt lõi và nguồn lực chiến lược, dùng chúng tôi tạm thời, những thứ không dùng được, đi đổi chúng tôi gấp. Những gì bạn cần, thỏa thuận này sẽ được thực hiện. Nói với những người ở tuyến đầu, hãy cẩn thận và mở rộng điểm tiếp xúc. Ông Mechin, ông nên biết, bất kỳ hình thức giao dịch nào với Quế Phương ở Berlin đều là trọng tội. Rủi ro và lợi ích luôn tỷ lệ thuận. Ông Kluber, chúng tôi hiểu mối quan tâm của ông khi những gì chúng ta cần không phải là kết thúc bản vẽ vũ khí mà là một số vật tư dân sự, thép cao cấp, hợp kim đặc biệt, phụ tùng cho máy chính xác. Ngoài ra còn có nguyên liệu hóa học cho các loại thuốc khác. Bạn trả tiền cho Magma bằng gì? Bây giờ giá trị của nó giống như một thí nghiệm mùa xuân. Một phần có thể được thanh toán bằng mặt Bích Thụy Sĩ hoặc đô la Mỹ. Phần khác, chúng tôi có thể sử dụng một số trong khu vực kiểm soát quyền khai thác khoáng sản hoặc một số trong tương lai quyền đại lý độc quyền của sản phẩm làm tài sản thế chấp. Bạn biết nhà máy của Zone cần nguyên liệu thô và gian lận tình cờ có một số. Tôi cần suy nghĩ. Tôi không có hứng thú với chính trị. Tôi chỉ quan tâm đến hàng hóa và lợi nhuận. Bạn có gỗ chất lượng cao, muối giả. Thậm chí còn có một số tác phẩm nghệ thuật có giá trị sưu tầm. Và chúng tôi có bông cao su các bạn cần. Và vận mũ bảo hiểm hiệu quả. Chúng tôi cũng cần lốp và ống bên trong của xe tải hạng nặng. Và động cơ đi sân. Đặc biệt là đối với người mua trong khu vực cụ thể của bạn. Giá sẽ rất cao, thưa ngài. Giá có thể thương lượng, nhưng chúng tôi phải đảm bảo hàng hóa có thể vượt qua phong tỏa đến cảng trung lập được chỉ định. Rủi ro vận chuyển do bạn chịu. Đây là điểm mấu chốt. Thuyền của tôi, chúng tôi sẽ in hàng hóa đến Dâu Đâm hoặc Gothenburg. Con đường còn lại các anh tự tìm cách. Nếu bạn trả thêm tiền hoa hồng rủi ro. Tôi biết một số thuyền trưởng táo bạo. Thuyền của họ có thể đến gần một số vùng biển không yên tĩnh hơn. Quá trình đàm phán rất khó khăn, nhưng cuối cùng thương mại liên quan đến nhiều loại hàng hóa. Hợp đồng được ký kết tại Amsterdam, Hà Lan. Sản phẩm công nghiệp và nguyên liệu thuộc địa của Anh sẽ đổi lấy nguyên liệu thô và lửa cứng của gian lận. Xem các nhà tư bản sẽ bán, treo dây thừng của chính mình, miễn là giá phù hợp. Tận dụng tối đa lòng tham của họ và các nguồn lực của chúng tôi để mua cho chúng tôi thời gian. Nhưng hãy cảnh giác cao nhất. Đừng bao giờ để họ thâm nhập và kiểm soát huyết mạch kinh tế của chúng ta. Cảm ơn Linh vì sự hỗ trợ của các nguồn lực, nhà máy cũng bắt đầu hoạt động. Hạ nhân còn ban hành một loạt pháp lệnh, chế độ làm việc 8 giờ, luật giáo dục bắt buộc toàn dân, bảo hiểm y tế công nhân, quy định bổ sung luật cải cách ruộng đất. Những tin tức này cũng bị hàng trăm người Pháp đối diện. Họ nhìn trong mắt. Một số gần công nhân trong khu vực cũng bắt đầu liên lạc bí mật, gửi đại diện đến liên hệ. Họ làm thế nào để họ cũng tăng màu đỏ ở đó? Đồng chí chủ tịch, sự nhiệt tình của người dân đã được khơi dậy. Chúng ta có nên xem xét ủng hộ phong trào cách mạng ở khu vực lân cận, cầm lá cờ đỏ xa hơn. Đồng chí Smith, tôi hiểu tâm trạng của anh, nhưng bây giờ chúng ta như một cây vừa cắm rễ trông giống như lá, bắt đầu căng ra nhưng hệ thống rễ không đủ sâu và rộng, thân cây chưa đủ mạnh. Mở rộng mù quáng, một cơn gió, nó có thể khiến chúng ta rơi vào loại thuốc đầu tiên hiện tại, là tiêu hóa củng cố và phát triển. Hãy để nhà máy của chúng tôi sản xuất nhiều sản phẩm hơn để chúng tôi, cánh đồng thu hoạch nhiều lương thực hơn, làm cho quân đội của chúng ta tinh nhuệ và trung thành hơn. Hãy để chế độ của chúng ta trên đất hiện có, mạnh như đá, chỉ khi tấm gương của chúng ta đủ thành công, đủ vững chắc. Ngọn lửa của cách mạng hình thành tự nhiên, bắt đầu ngọn lửa thảo nguyên thay vì dựa vào chúng ta miễn cưỡng đốt cháy một đống củi bị mất. Trả lời những yêu cầu từ bên ngoài thể hiện của chúng tôi, thông cảm và hỗ trợ chia sẻ kinh nghiệm của chúng tôi, nhưng thông báo rõ ràng rằng ở giai đoạn này chúng tôi không thể cung cấp viện trợ quân sự trực tiếp cho phép. Họ biết một con đường khả thi đã xuất hiện nhưng đường cần họ tự đi. Và trước tiên chúng ta phải đảm bảo con đường dưới chân tôi vững chắc và rộng lớn. Ngày 28 tháng 6 năm 1919, hiệp ước Versailles được ký kết. Tin tức này lan truyền khắp nước Đức. Bên này cả Berlin cũng biết tin này. Họ đang lắng nghe. Trước mặt cả thế giới, Thiến Đức, những kẻ hèn nhát ở Berlin đã ký hiệp ước chết tiệt này. Đây không chỉ là hình phạt, trừng phạt là tiêu diệt chúng một cách có hệ thống, tước đoạt một dân tộc, phẩm giá của sự sống còn và hy vọng của tương lai. Hiệp ước này, bản thân nó là một loại thuốc sinh ra chiến tranh tương lai. Nền kinh tế của chúng tôi, người dân của chúng ta, lấy gì để trả? Nó sẽ giết tất cả chúng ta. Đồng bào Đức, công nhân, nông dân, binh lính, tất cả trên người đều chảy bất khuất. Máu của con người hôm nay. Ở Versailles, một tờ giấy trong phòng thờ đầy mỉa mai đó, tên là hòa bình, một hợp đồng nô lệ bị áp đặt trên xương sống của cả dân tộc chúng ta. Chính phủ bù nhìn đó đang phục chủ nghĩa đế quốc, dưới chân tên đao phủ với bàn tay run rẩy, đã ký cái này, linh hồn và xác thịt Đức. Mày bán thân bán cùng nhau thật sự. Những tội nhân chính nghĩa là những người trốn trong cung điện phía sau, dùng chúng tôi tươi nhuộm đỏ huy chương của mình địa chủ quý tộc, và những người hâm mộ chiến tranh là những người tranh giành trên toàn thế giới. Những tên cướp đế quốc bắt đầu chiến tranh ở thuộc địa. Không phải những người lính trong những chiếc áo bùn, không phải cứu thương binh dưới đạn pháo, không phải làm việc cả ngày lẫn đêm trong nhà máy, người lao động đói và gia đình của họ. Những lãnh thổ đây là cướp bóc dã man trần trụi. Trong một dân tộc vĩ đại, sự thiếu thốn tàn bạo của không gian sống, mỗi in của hành lang Ensasilogin, tất cả các vùng đất được nhượng lại đều được ngâm mồ hôi và ký ức của người dân Đức.
hạn chế quân sự, đế quốc sợ hãi, sợ một dân tộc Đức đoàn kết và mạnh mẽ. Họ muốn phá vỡ, kiếm của chúng ta nhổ răng chúng ta. Hãy để chúng tôi quỳ mãi mãi. Bồi thường thiên văn, đây là để rút hết tiền tiết kiệm của chúng tôi, lấy bánh mì của con cháu chúng ta, tương lai của ý chí, mãi mãi chìm trong bóng tối của nghèo đói và nợ nần. Gia đình tôi là Cộng hòa Nhân dân Đức. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Trung ương lâm thời và 3 triệu người dân và quân đội Anh Lan đã trao cho tôi quyền lực, một lần nữa với thế giới, cho toàn thể nhân dân Đức. Tuyên bố long trọng, hiệp ước Versailles là bất hợp pháp, hợp đồng nô lệ áp đặt bất công. Cộng hòa Nhân dân tuyên bố kiên quyết phủ nhận vào tất cả tính hợp pháp, không bao giờ thừa nhận vào tất cả các điều khoản, kháng chiến vào bất kỳ hình thức hành quyết nào. Chúng ta thà đứng và chiến đấu đến chết còn hơn quỳ. Đồng bào thân mến, tức giận không đủ, chúng ta cần hành động. Tuyên ngôn không đủ, chúng ta cần đường đi. Ở đây tôi lấy tuyên bố nhân danh chính phủ Cộng hòa, sách toàn dân Đức đầu tiên. Chúng tôi tuyên bố chính phủ Berlin vì đã ký hiệp ước phản quốc này, tự giác với người dân Đức, mất hết tính hợp pháp của sự thống trị. Cộng hòa Nhân dân Đức là nước Đức hiện nay, người bảo vệ hợp pháp duy nhất của lợi ích quốc gia. Chúng tôi tuyên bố từ chối tuân thủ tất cả các điều khoản của hiệp ước, từ chối thanh toán bất kỳ khoản bồi thường nào, từ chối công nhận bất kỳ sự nhượng bộ lãnh thổ nào, từ chối chấp nhận bất kỳ hạn chế quân sự nào. Khu phi quân sự Lan Âm Lan ở đây sẽ được vũ trang, bảo vệ phẩm giá Đức đến tận răng, pháo đài mạnh nhất. Thứ ba, chúng tôi kêu gọi người Đức, cho dù bạn là công nhân, nông dân, binh trí thức, dù bạn ở Bavaria, Phổ hay Saxon, xin hãy mở mắt ra, biết ai là kẻ thù thực sự của bạn. Đó là những kẻ thông đồng trong và ngoài nước cố gắng làm nô lệ mãi mãi. Lực lượng phản động của chúng ta thứ tư, chúng tôi hứa sẽ lật đổ sau những kẻ phản động trong và ngoài nước. Chúng tôi xây dựng một nền xã hội chủ nghĩa tự do thống nhất, cộng hòa ý chí ở đó. Toàn lực thuộc về nhân dân, đất thuộc về nhà máy của nông dân, thuộc về công nhân, hòa bình và công lý sẽ là nền tảng của cuộc sống chúng ta. Thứ năm, chúng tôi kêu gọi hành động ngay lập tức, chống lại Berlin bằng mọi cách có thể. Chính phủ phản bội, tẩy chay hiệp ước Versailles, hỗ trợ cuộc đấu tranh cách mạng của Lan Y Lân. Tương lai tự hào không dựa vào cầu nguyện, không dựa vào thỏa hiệp, chỉ có thể dựa vào đấu tranh của chúng ta để giành lấy. Hiệp ước nô lệ Versailles, lật đổ chính phủ Berlin, toàn bộ những người yêu nước Đức đoàn kết lại. Cộng hòa Nhân dân Đức muôn năm, một tự do, nước Đức mới của chủ nghĩa xã hội muôn năm.